Liên quan đến vấn đề đường ống dẫn khí đốt của Nga bị hư hại dưới biển Baltic, mới đây Điện Kremlin đe dọa sẽ trả đũa Anh vì đứng sau hành động phá hoại. Phía Anh đã bác bỏ mình là thủ phạm. Trong khi đó, trước quan điểm thân Nga của Serbia, Đức yêu cầu nước này phải chọn lựa dứt khoát, dựa trên các ưu tiên chính trị, đó là hướng đến EU hoặc Nga. Quốc gia láng giềng với Nga và đang muốn gia nhập NATO là Thụy Điển, dự kiến sẽ tăng chi tiêu quốc phòng lên 2% theo chuẩn của NATO vào năm 2026. Những vấn đề đáng chú ý khác trên thế giới. Chính trị gia hàng đầu Nhật Bản sắp thăm Hàn Quốc. Nhật và Đức sắp họp 2+2 bàn về an ninh châu Á. Liban đối mặt với rủi ro khi vắng vị trí tổng thống. Canada muốn nhận nửa triệu người tị nạn vào năm 2025. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây sẽ là những thông tin chi tiết. Hôm thứ Ba, ngày 1 tháng 11, Nga cho biết họ đang xem xét những bước tiếp theo để phản ứng lại liên quan đến cáo buộc Anh chịu trách nhiệm cho việc tấn công vào đường ống dẫn khí đốt Nord Stream dưới đáy biển. Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga thông tin các nhân viên Hải quân Anh đã làm nổ đường ống Nord Stream vào tháng 9, một khẳng định mà London nói là sai và được thiết kế để đánh lạc hướng về những khó khăn của quân đội Nga ở Ukraine. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nói với các phóng viên, có bằng chứng cho thấy Anh tham gia vào vụ phá hoại. Đó là một hành động khủng bố chống lại cơ sở hạ tầng năng lượng quan trọng, không thể gạt những hành động như vậy sang một bên. Tất nhiên, chúng tôi sẽ suy nghĩ về những bước phản ứng xa hơn, chắc chắn không thể để như thế này. Điện Kremlin đã không cung cấp bằng chứng hỗ trợ cho tuyên bố của mình rằng Anh đứng sau các vụ vỡ đường ống Nord Stream, vốn đe dọa đặt đường dẫn khí đốt trị giá hàng tỷ đô la. Điện Kremlin nói thêm, chưa có quyết định nào về việc có sửa chữa các đường ống do Nga kiểm soát hay không. Ông Peskov thông báo, Điện Kremlin đang chờ đánh giá của chuyên gia về thiệt hại và chưa có quyết định nào về tương lai của Nord Stream 1 cùng Nord Stream 2. Thụy Điển tuần trước đã ra lệnh tiến hành các cuộc điều tra bổ sung về thiệt hại. Nhà chức trách ở cả Thụy Điển và Đan Mạch đã kết luận rò rỉ khí đốt là do vụ nổ, nhưng chưa biết ai có thể phải chịu trách nhiệm. Một đại diện của chính phủ Đức mới đây cho biết Serbia phải đưa ra quyết định dựa trên diễn biến chính trị. 2 ngày trước khi 6 nước Tây Ban Căng dự kiến có cuộc họp thảo luận về kế hoạch hợp tác chặt chẽ hơn với Berlin. Serbia, quốc gia bị NATO ném bom 2 thập kỷ trước, nhưng hiện đang tìm cách gia nhập Liên minh châu Âu. Từ lâu đã phải vật lộn để cân bằng mối quan hệ chặt chẽ trong lịch sử với Nga, trước nguyện vọng hội nhập kinh tế và chính trị với phương Tây. Vị đại diện này nói, một thỏa thuận giữa Serbia và Nga về hợp tác tăng cường đã vấp phải sự ngạc nhiên và thất vọng, đồng thời không phù hợp với kỳ vọng rằng các ứng viên gia nhập EU cũng nên áp dụng các biện pháp trừng phạt của EU đối với Nga. Serbia, một ứng cử viên gia nhập EU từ năm 2012, đã quyết định vào tháng 9 sẽ tổ chức các cuộc tham vấn chính sách đối ngoại thường xuyên về hoạt động song phương và đa phương với Nga. Động thái này đã khiến EU chỉ trích gay gắt. Theo các chuyên gia, mọi người có ấn tượng rằng Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić nhận thức rõ về vị trí đứng giữa của mình. Nếu ông quyết định lãnh đạo đất nước theo hướng Liên minh châu Âu, ông sẽ có sự hỗ trợ của chính phủ Đức. Vị đại diện này cam kết nếu Serbia quyết định đi theo con đường khác, điều này sẽ dẫn đến hậu quả ngược lại. Giá cả tăng và đồng tiền yếu đồng nghĩa với việc Thụy Điển sẽ đạt được mục tiêu của NATO về chi tiêu quốc phòng là 2% GDP vào năm 2026, sớm hơn 2 năm so với kế hoạch trước đó. Chỉ huy tối cao của quân đội Thụy Điển cho biết như vậy vào hôm thứ Ba, ngày 1 tháng 11. Thụy Điển và Phần Lan đã nộp đơn xin gia nhập NATO vào mùa hè năm nay, sau khi Nga tấn công Ukraine. Tư cách thành viên hai nước Bắc Âu đã được 28 trong số 30 quốc gia NATO chấp thuận. Tư lệnh tối cao các lực lượng vũ trang Thụy Điển, tướng Michael Biden, nói trong một cuộc họp báo, sau khi đưa ra các khuyến nghị chi tiêu cho chính phủ rằng chúng tôi đang ở trong một tình huống an ninh rất nghiêm trọng. Ông cho biết Thụy Điển sẽ tăng cường năng lực quân sự trên bộ, trên biển và trên không, bao gồm nhiều hệ thống máy bay không người lái hơn và tăng cường sự hiện diện trên hòn đảo chiến lược Gotland. Thụy Điển sẽ tăng gấp đôi số lính nghĩa vụ lên 50.000 người vào năm 2035 từ 24.000 người vào năm 2025. Ông cho biết, giá thiết bị quân sự tăng, lãi suất tăng và đồng nội tệ Thụy Điển yếu khiến việc mua hàng từ nước ngoài trở nên tốn kém hơn, đồng nghĩa với việc chi tiêu cho quốc phòng của Thụy Điển ước tính đạt 2% GDP sớm hơn dự tính trước đó. Ông Biden cũng thông tin, ông khuyến nghị chính phủ không đặt ra bất kỳ ranh giới đỏ nào ban đầu khi gia nhập NATO, chẳng hạn như không cho phép NATO đặt căn cứ hoặc vũ khí hạt nhân trên lãnh thổ Thụy Điển. Ông nói,
đặt giới hạn ở giai đoạn đầu trước khi chúng tôi tham gia sẽ tạo ra xích mích và tắc nghẽn. Chúng tôi muốn tránh điều đó. Các nguồn tin chính phủ và đảng cầm quyền LDP cho biết, cựu Thủ tướng Nhật Bản Taro Aso đang có kế hoạch thăm Hàn Quốc trong 2 ngày khi hai nước tiếp tục mâu thuẫn về vấn đề lao động trong thời chiến, trong bối cảnh quan hệ song phương có dấu hiệu cải thiện. Ông Aso cũng là Phó Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền, đang sắp xếp các cuộc đàm phán với Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol trong nỗ lực tìm giải pháp cho vấn đề bồi thường lao động, vốn dính líu tới quan hệ song phương phức tạp trong lịch sử. Rất hiếm khi một nhân vật nặng ký của LDP đến thăm Hàn Quốc để mở đường cho việc giải quyết một vấn đề quan trọng giữa hai chính phủ. Tuy nhiên, ông Aso trước đó đã từng giữ chức vụ Phó Thủ tướng và Bộ trưởng Tài chính trong một số năm, cho đến khi ông Fumio Kishida trở thành Thủ tướng vào năm tháng 10 năm ngoái. Trong thời gian ở Hàn Quốc, ông Aso cùng với những người đứng đầu một nhóm các nhà lập pháp liên đảng và một số lãnh đạo doanh nghiệp muốn thúc đẩy mối quan hệ Tokyo-Seoul, dự kiến sẽ gửi lời chia buồn đến các nạn nhân của thảm họa Halloween kinh hoàng vừa qua ở Seoul, trong đó có 2 phụ nữ Nhật Bản. Một nhà lập pháp kỳ cựu khác của LDP cũng dự kiến thăm Hàn Quốc với tư cách là người đứng đầu một nhóm các nhà lập pháp liên đảng đang tìm kiếm mối quan hệ hữu nghị song phương. Ông Fukushiro Nukaga nói với các phóng viên sau cuộc họp với Thủ tướng Kishida vào thứ Ba ngày 1 tháng 11 rằng ông dự định gặp Tổng thống Yoon suk yeol vào thứ Sáu ngày 4 tháng 11. Các thành viên của nhóm sẽ thăm Hàn Quốc trong 3 ngày, kể từ thứ Tư ngày 2 tháng 11, sau đó tham gia họp chung với một số nhóm các nhà lập pháp Hàn Quốc có cùng mục tiêu cải thiện quan hệ. Mối quan hệ Nhật Bản-Hàn Quốc đã chìm xuống mức thấp nhất trong nhiều năm dưới chính quyền của Tổng thống Moon Jae-in, đặc biệt do các phán quyết của Tòa án cấp cao Hàn Quốc vào cuối năm 2018, yêu cầu hai công ty Nhật Bản bồi thường thiệt hại cho các nguyên nhân Hàn Quốc vì lao động cưỡng bức trong Thế chiến thứ hai. Do các công ty từ chối tuân thủ phán quyết theo chính sách của chính phủ Nhật Bản, các tòa án địa phương đã ra lệnh thanh lý một số tài sản của những công ty này ở Hàn Quốc để bồi thường cho các nguyên đơn. Tokyo khẳng định rằng tất cả các yêu sách bồi thường liên quan đến chế độ thuộc địa trên bán đảo Triều Tiên từ năm 1910 đến năm 1945 đã được giải quyết hoàn toàn theo thỏa thuận song phương vào năm 1965, trong đó Nhật Bản cung cấp cho Hàn Quốc các khoản tài trợ và cho vay dưới danh nghĩa hợp tác kinh tế. Chính phủ Nhật Bản đã kêu gọi chính phủ Hàn Quốc xử lý vấn đề một cách hợp lý, đồng thời cho rằng sẽ có hậu quả nghiêm trọng đối với quan hệ song phương nếu tài sản bị bán và gây tổn hại tới lợi ích của các doanh nghiệp Nhật Bản. Vào tháng 5, ông Yoon suk yeol nhậm chức với cam kết thực hiện cải cách tiếp cận theo định hướng vì tương lai với Nhật Bản, trong khi người đồng cấp Nhật Bản Kishida nhấn mạnh sự cần thiết của việc tạo dựng quan hệ mang tính tích cực với Hàn Quốc. Các nguồn tin ngoại giao cho biết vào tháng trước, Tokyo và Seoul sẽ thảo luận về kế hoạch thành lập quỹ do các công ty Hàn Quốc đóng góp để trả tiền bồi thường lao động thời chiến cho các nguyên đơn. Theo các nguồn tin, Nhật Bản và Hàn Quốc đang hướng tới giải quyết vấn đề này vào cuối năm. Các nguồn tin cho biết thêm, Thủ tướng Kishida đang xem xét tổ chức các cuộc đàm phán với Tổng thống Yoon bên lề các cuộc họp quốc tế, bao gồm hội nghị thượng đỉnh G20 được tổ chức tại Indonesia vào cuối tháng này. Chính phủ Nhật Bản vừa cho biết các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng nước này sẽ hội đàm với người đồng cấp Đức vào thứ Năm, mùng 3 tháng 11. Hai bên dự kiến sẽ thảo luận về hợp tác ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, nơi những lo ngại về ảnh hưởng của Trung Quốc đang gia tăng. Bộ trưởng Quốc phòng Yasukazu Hamada phát biểu trong cuộc họp báo hôm thứ Ba, ngày 11 tháng 11 rằng chúng tôi sẽ hướng tới mục tiêu tăng cường hợp tác với Đức, quốc gia đang hiện diện nhiều hơn ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Cuối ngày, Ngoại trưởng Yoshimasa Hayashi cho biết tại một cuộc họp báo riêng rằng 4 bộ trưởng sẽ thảo luận về cuộc tấn công của Nga ở Ukraine cũng như các hoạt động tên lửa hạt nhân của Triều Tiên. Ông Hayashi và Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock dự kiến sẽ trực tiếp tham dự một cuộc họp an ninh ở Đức, trong khi ông Hamada và người đồng cấp Christine Lambrecht dự kiến tham gia trực tuyến. Nhật Bản và Đức đã tổ chức cuộc gặp 2+2 lần đầu tiên vào tháng 4 năm ngoái. Cuộc gặp trực tuyến được đánh giá có kết quả hoàn hảo. Tokyo và Berlin gần đây đã mở rộng hợp tác an ninh trong bối cảnh lo ngại gia tăng về ảnh hưởng kinh tế quân sự ngày càng lớn của Trung Quốc ở châu Á-Thái Bình Dương. Đức lần đầu tiên gửi 3 máy bay phản lực Eurofighter tới Nhật Bản vào cuối tháng 9. Một tàu khu trục nhỏ của Đức cũng được ghé cảng Nhật Bản vào tháng 11 năm ngoái, trở thành tàu hải quân đầu tiên của Đức làm như vậy trong khoảng 20 năm. Bộ Ngoại giao Nhật Bản cho biết, sau khi tham dự các cuộc đàm phán an ninh, ông Hayashi sẽ tham gia cuộc họp cấp Bộ trưởng Ngoại giao kéo dài 2 ngày của nhóm G7 tại thành phố Münster, miền Tây nước Đức cho đến hết thứ Sáu ngày 4 tháng 11. Liban hay Lebanon đang bước vào một cuộc khủng hoảng chính trị chưa từng có vào thứ Ba ngày 1 tháng 11 khi không có tổng thống,
không có một nội các quản lý, và hiện nay quốc hội của họ cũng bị chia rẽ sâu sắc. Đất nước này vẫn đang phải vật lộn với cuộc khủng hoảng tài chính đã làm nghèo phần lớn dân số. Điều gì khiến cuộc bầu cử tổng thống trở nên khó khăn như vậy? Điều gì đang đe dọa và ai sẽ điều hành Liban trong bối cảnh này? Nền chính trị bè phái, rạn nứt của Lebanon đồng nghĩa với việc bầu một nguyên thủ quốc gia hoặc thành lập nội các mới không bao giờ đơn giản. Nghị viện bầu tổng thống trong một cuộc bỏ phiếu kín bởi các nhà lập pháp gồm 128 thành viên, nơi các ghế được phân chia đồng đều giữa các phái Hồi giáo và Thiên Chúa giáo. Nhưng các ngưỡng cần thiết để đảm bảo số đại biểu và ứng viên có thể chiến thắng thì không bên nào đạt được. Việc thành lập nội các cũng phức tạp không kém, với các đảng phân chia quyền lực dựa trên ảnh hưởng, giáo phái và số ghế trong nghị viện. Ông Aoun trở thành nguyên thủ quốc gia vào năm 2016 nhờ liên minh bởi nhóm Shiite hùng mạnh Hezbollah và đối thủ Cơ đốc Maronite. Điều này cũng đưa chính trị gia Hồi giáo dòng Sunni Saad al-Hariri trở lại làm thủ tướng. Ảnh hưởng của nước ngoài có thể đóng góp một phần trong việc tạo ra các thỏa thuận, bởi nước này từ lâu đã phải dựa vào viện trợ từ bên ngoài, cũng như nước ngoài có ảnh hưởng đến một số đảng phái chính trị. Người tiền nhiệm của Tổng thống Aoun, ông Michel Suleiman, nhậm chức vào năm 2008 trong khuôn khổ một thỏa thuận được qua đàm phán tại Qatar với sự hậu thuẫn của phương Tây. Tình hình hiện tại là lần đầu tiên Liban không có cả tổng thống lẫn một chính phủ chính thức. Quốc gia này đã tổ chức bầu cử quốc hội vào tháng 5, kích hoạt việc thành lập nội các mới, trong khi nội các cũ tiếp tục công việc điều hành cơ bản. Tổng thống Aoun đã đề cử ông Najib Mikati trở lại làm thủ tướng, nhưng không chấp thuận nội các của ông Mikati trong 6 tháng qua, nghĩa là không có chính phủ mới nào được thành lập. Trong một cuộc phỏng vấn với Reuters gần đây, ông Aoun cảnh báo về sự hỗn loạn hiến pháp nếu nhiệm kỳ của ông kết thúc mà không có người kế nhiệm và không có nội các mới. Trong hành động cuối cùng của mình với tư cách là tổng thống, ông tuyên bố chính phủ từ chức và gửi một lá thư tới Quốc hội thúc giục chính phủ giữ ông Mikati trong tầm kiểm soát. Hiến pháp quy định rằng một động thái như vậy buộc Quốc hội phải tập hợp trong một phiên họp bất thường cho đến khi nội các mới được thành lập. Quốc hội sẽ họp vào thứ 5, mùng 3 tháng 11. Tổng thống Liban chịu trách nhiệm ký các dự luật thành luật, bổ nhiệm thủ tướng và phê chuẩn việc thành lập nội các trước khi đưa ra Quốc hội để bỏ phiếu tín nhiệm. Nội các chịu trách nhiệm đưa ra các quyết định hành pháp. Tình thế hiện nay đặt ra câu hỏi, làm thế nào Liban đối phó với cuộc khủng hoảng tài chính ngày càng tồi tệ, vốn đã làm nghèo hơn 80% dân số, và những người gửi tiết kiệm không thể rút tiền mặt bởi hệ thống ngân hàng bị tê liệt. Chính phủ đã đạt được một thỏa thuận dự thảo với IMF vào tháng 5 để nhận viện trợ, nhưng họ đã làm được rất ít việc để thực hiện cải cách cần thiết nhằm ký kết thỏa thuận. Phó Thủ tướng Sadeh Chami cho biết Liban vẫn có thể đệ trình tiến độ của mình lên Hội đồng IMF để xem xét, nhưng không chắc liệu thỏa thuận cuối cùng có cần sự chấp thuận của Tổng thống hay không. Bộ trưởng nhập cư Canada Sean Fraser vừa cho biết nước này có kế hoạch chào đón 500.000 thường trú nhân mới vào năm 2025 và sẽ thúc đẩy mục tiêu này trong 2 năm tới nhằm giải quyết tình trạng thiếu lao động trầm trọng. Canada dự kiến sẽ chào đón 465.000 thường trú nhân mới vào năm 2023, tăng 4% so với mục tiêu trước đó, và khoảng 485.000 vào năm 2024, tăng 7,5% so với mục tiêu trước đó. Bộ trưởng Fraser nói, kế hoạch về nhập cư năm nay sẽ giúp các doanh nghiệp tìm được nguồn lao động họ cần. Ông nói thêm, các mục tiêu mới cũng cho phép Canada thực hiện cam kết giúp đỡ những người chạy trốn bạo lực và chiến tranh ở quê nhà. Thủ tướng Justin Trudeau đã cho phép tăng mạnh số người nhập cư kể từ khi lên nắm quyền vào năm 2015. Canada đang trên đà vượt qua mục tiêu 431.000 người nhập cư trong năm nay. Canada đang phải vật lộn với tình trạng thiếu hụt lao động trầm trọng, đặc biệt là trong ngành nghề có tay nghề cao và các ngành như chăm sóc sức khỏe. Dữ liệu tuyển dụng làm việc gần đây cho thấy có 958.500 công việc đang mở ở Canada trong tháng 1 và 1 triệu người thất nghiệp. Nhiều người trong số những người thất nghiệp không có kỹ năng hoặc không sống ở các khu vực phù hợp của đất nước. Do vậy cần người nhập cư để lấp đầy những vị trí còn trống. Các mục tiêu mới sẽ thúc đẩy số lượng người nhập cư lên khoảng 13% từ năm 2023 đến năm 2025, với sự gia tăng mạnh mẽ trong các chương trình giúp đưa người dân đến các tỉnh và khu vực bên ngoài những trung tâm đô thị lớn. Trong một tuyên bố hôm thứ Ba ngày 1 tháng 11, Hội đồng Kinh doanh Canada kêu gọi các mục tiêu táo bạo hơn trong việc nhập cư những người lao động có tay nghề. Cơ quan tị nạn của Liên Hợp Quốc cho biết trong một tuyên bố, họ hoan nghênh chính sách của Canada về việc tái định cư cho người tị nạn, cũng như các chương trình hòa nhập cộng đồng. Luật sư tị nạn Maureen Shikoff cho biết Canada có thể làm nhiều hơn nữa để chào đón những người dễ bị tổn thương. Bà nói, với những gì đang diễn ra trên thế giới, nhu cầu của Canada và cam kết của Canada có thể làm được nhiều hơn thế. Nhà kinh tế học Mikhail Skuterov của Đại học Waterloo cho biết có nhiều lý do chính đáng để
gia tăng nhập cư. Nhưng với việc lãi suất tăng, thị trường lao động thắt chặt có thể trùng lại và những người mới đến có thể phải đối mặt với thách thức khi hội nhập. Do vậy, ông nói tiếp, chúng ta đang ở một giao điểm, có nhiều sự không chắc chắn chào đón người nhập cư hơn những gì chúng ta nghĩ. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.